người ăn tối nha. Hôm nay mệt quá. Nấu xong chẳng nói cái gì cả. Video thì cứ bị cắt đoạn ra làm mấy lần, thế nên phải start lại từ đầu. Ngày xưa thì mình hay làm thịt bò rán hoặc là nướng. Dạo này dầu đắt, với cả thịt bò nó có sẵn một ít mỡ rồi ấy, nên là mình không cho dầu vào chảo nữa trước khi rán. Xem phim Hàn Quốc thấy người ta cũng làm thịt bò nướng mà không có cho dầu lên trên chảo, cái gì cứ đặt lên, mình thử cho lên chảo rán không dầu, rán bằng chảo nhưng không cần dầu, cho lên xong rồi rán ăn cũng ngon, không thấy mỡ. Tại vì trời đang lạnh ấy thì cái mỡ nó nguội cái là nó đông lại, thì cái thịt bò nó bị có cái lớp mỡ đông ở bên ngoài không ngon, nên ăn như thế này thì lại rất là ngon. Chấm với nước chấm sốt tương ớt, hạt tiêu, 1 tí đường, nước mắm, giấm gạo, soy sauce là gì? Soy sauce và nước tương, rất là hợp với cả thịt bò rán, thịt bò nướng. Súp lơ xào mọi người. Ở đây súp lơ xanh đắt hơn súp lơ trắng. Mà bên này khi nào rau nó vào mùa ấy thì cái rau nào nó vào vụ mà nó nhiều, nó rẻ hơn thì là mình mua, vừa ngon vừa ngọt vừa rẻ. Sườn súp lơ với hành lá, cà rốt, thịt bò. Giòn ngon ngọt lắm. Giá xào hôm nay mình cho thêm giá xào với hẹ, mình cho thêm cà rốt với cả tôm. Mua được 1 cân tôm rất là tươi, rất là ngon. Là với tôm lại thèm gỏi giá, tôm với cả thịt ba chỉ luộc. Nên mình không có thịt ba chỉ luộc nên xào không làm gỏi. Nó có 2 món xào. Ngon quá. Thời tiết bên này thay đổi liên tục trong ngày. Sáng lạnh, xong đến gần trưa tự dưng là mưa, rồi đến đầu giờ chiều lại mưa, nên người chẳng làm gì cũng thấy mệt.
giờ ăn cơm mà thấy mệt nhất là hết hơi. Thịt bò rán kiểu này xong rồi chấm cái nước tương của Hàn Quốc, nhập từ Hàn Quốc ấy, ngon lắm. Nước tương của Hàn Quốc thì có hai loại, một loại tức là người ta pha sẵn rồi ấy, một loại để chấm thịt bò, một loại để chấm thịt lợn. Thì một loại cay, một loại thì ngọt. Mình thì hay lấy hai cái nước tương đấy, một nửa nọ một nửa kia mình trộn với nhau, chấm cả thịt bò thịt lợn, vừa cay vừa ngọt vừa đủ mặn, thơm ngon. Khác kiểu, khác người. Không phải khác người, khác người khác. Khác người thì thành để động vật. Động vật hai chân. Động vật hai chân, thành gà hay là vịt không biết. Chắc là gà. Mà ở đây, như ở Việt Nam mình ấy, chế độ chê ai cái gì người ta bảo con gà. Ngốc ấy. Còn ở đây họ bảo là silly goose, tức là con ngỗng. Đồ con ngỗng. Mà ăn được từ cơm vào tình vào người. Trời đang mưa. Không để ý mà buổi sáng ai mà đi học đi làm mà không mang ô ấy, là buổi chiều về là thế nào cũng bị ướt. Thời tiết ở Úc gần như là ngày nào đi đâu ra ngoài đường là cũng phải mang ô theo. Buổi sáng sớm thì lạnh, thì lúc nào cũng phải mặc áo khoác, kể cả mùa hè có khi vẫn phải mang áo khoác thêm theo, tại vì buổi sáng sớm lạnh, xong đến giữa trưa lại nóng, thế là lại cởi áo khoác ra, xong cứ phải cầm như thế cả ngày. Ai mà về buổi tối thật muộn ấy thì lại lạnh, thì lại cần đến cái áo khoác, nhưng mà suốt ngày cứ phải vác áo khoác theo, đi đâu cũng phải mang áo khoác. Mùa hè thì mùa hè nóng thì đỡ hơn, mùa đông thì cực kỳ lạnh, nhưng mà giữa trưa thì vẫn nóng, vẫn phải cởi áo khoác ra, hoặc là vào xe các thứ ấy thì vẫn nóng, thế lại mang rất nhiều áo, thế xong rồi sẽ thừa ra một đống áo. Nếu mà đi đâu giữa trưa ấy, thì nóng, phải mang một cái túi thật to để đựng áo khoác. Mùa xuân với mùa thu thì ra mùa giữa mùa đông với mùa hè thì ngắn lắm. Nói ở Sydney này có 4 mùa mà. Mùa xuân với mùa thu có thể gọi là dễ chịu nhất, nhưng mà nó vẫn cứ thay đổi liên tục và nó ngắn lắm. Mình chưa được có cái cảm giác thoải mái là đã lại đổi sang mùa hè hoặc là mùa đông nữa, cực kỳ lạnh và cực kỳ nóng. Ngon quá.
bò ở đây không phải là thịt bò tươi, toàn thịt bò để tủ lạnh. Tức là người ta thịt từ các lò mổ, người ta đưa đến các cửa hàng thịt, họ xẻ ra bày bán, xong rồi lúc nào cũng để lạnh, hoặc là mua những cái họ pack sẵn nhưng mà cũng để tủ lạnh, nhưng mà cũng ngon, ăn dần dần quen là ngon. Mới đầu thì không quen đấy, thì mình thèm thịt tươi lắm, mình ăn món thật là tươi, thịt bò thật là tươi, thế nên ăn thịt này thì mình thấy mất vị, không có mùi vị gì. Nhưng dần dần quen ấy, thì thịt hơi ôi một cái là biết ngay. Có hạn sử dụng này nọ kia, nhưng mà thời tiết nữa, giờ mình mua đem về mà mình để trong xe rồi mình di chuyển nhiều thì đi chợ này shop kia. Tất cả các thứ đều vừa ăn. Thế nhưng mà mấy cái miếng súp nó to quá, nó không ngấm được, nhiều gia vị lắm, chấm một chút xíu thêm cũng được, ngon lắm. Tôm tươi to, tôm này là tôm nhập của Việt Nam. Đồ của Việt Nam ăn ấy, mình có cảm giác kiểu như mùi vị của quê hương ấy, thân quen. Mình có cảm giác dễ chịu hơn, đỡ nhớ nhà hơn, lúc nào cũng nhớ về Việt Nam. Mỗi lần về Việt Nam thì cố gắng đi ăn tất cả các món ăn mà mình thèm ấy, thế nhưng mà chẳng bao giờ ăn được cả, tại vì nhiều món quá, món Việt Nam nhiều quá. Mà gặp mọi người ấy thì ăn cùng mọi người, thế nên cũng không để ý là mình phải ăn những cái món mà mình thèm, mình không có để mà ăn ấy. Nhưng mà để mà đi tìm ăn, chẳng hạn như bây giờ tự dưng nói đến tôm thì nghĩ đến sứa, lâu lắm rồi không được ăn sứa đỏ với cả đậu nướng. Cái rau thơm ấy, cái món đấy thật là đặc biệt, mà mấy chục năm rồi chưa được ăn. Hồi ở Việt Nam cũng ít được ăn ấy, thế mà từ hồi sang đây thỉnh thoảng mới về, lâu lâu mới về, mà toàn về những cái lúc không phải là mùa sứa nên không bao giờ nhìn thấy sứa cả. Không biết bây giờ người ta có bắt sứa xong rồi bảo quản để lâu được không nhỉ? Chỉ có mùa thôi nhỉ? Không biết. Thèm ăn sứa đỏ với đậu nướng quá. Rau thơm, dừa già, không nhớ nó thế nào. Ăn cái đấy đầy bụng. Thèm ăn sứa với đậu thôi, không thèm ăn dừa. Hồi về ăn sứa với đậu mình cũng không ăn dừa, nhất quyết không ăn dừa. Không biết nó thế nào, chắc lần sau về mà có cơ hội ăn thì phải nếm thử ăn cùng với dừa thế nào. Trẻ con ấy, nó vẫn còn nhiều vị giác,
tức là các cái vị giác ở trên lưỡi của nó ấy, nó nhiều ấy, thế nên nó nhạy cảm với cả thức ăn với mùi ấy. Nên chính vì thế mà nó sẽ khó ăn khó chịu hơn. Càng lớn ấy thì càng dễ. Ăn quen ăn tạp nhiều ấy, thế là dễ ăn hơn, ăn thế nào cũng được. Thèm là những cái vị mà đặc biệt lâu rồi không được ăn, nhất là Việt Nam mới có. Lúc gọt cà rốt xong á, rửa ấy, mình cũng cắt ra một nửa, cũng thái hoa thái hoét cái cạnh của cái hoa ấy, chứ thái hơi mỏng nó mềm hơn súp lơ, nó vỡ mất rồi. Thì cái chiều dài của cái nửa củ cà rốt ấy cắt ra để tạo thành cái khía của cái hoa ấy. Thì cái khía đấy mình cho luôn vào đây xào với giá. Lúc nạo cà rốt xong không phí một cái gì cả, mặc dù chỉ là một sợi cà rốt. Tiết kiệm toàn tập. Thế mà vẫn không dầu. Ngon quá. Ăn xong bữa hôm nay để bắt đầu chuẩn bị nghĩ ngày mai ăn cái gì. Đau đầu vì nghĩ ăn cái gì. Hỏi bọn trẻ con thì thấy con thì nói ăn food, tức là thức ăn thế thôi, nó không chịu nói cho mình. Thịt bò có một tí gân này ngon à. Ấm bụng rồi. Chào mọi người, chúc mọi người một tối vui vẻ.